Hello mọi người, là mình mẹ trẻ đây. Hôm nay mời mọi người vào bếp và cùng mình làm món mì ý cua nha. Đây là công thức mà mình học được từ một người em đã có kinh nghiệm 5 năm trong bếp Âu chia sẻ cho mình. Bây giờ mình cùng bắt đầu làm ha. Ở đây mình có 2 con cua đã được ngâm với nước đá lạnh trong khoảng 10 phút. Để cua xỉu đi cái đã rồi mình hãnh mần nha. Nếu không là sẽ bị kẹp tay đó. Rồi mình sẽ chà rửa sạch sẽ. Sau đó mang đi hấp khoảng 10 phút. Bây giờ là đến công đoạn gỡ thịt cua. Khúc này thì hơi mỏi chân một chút. Nhưng nếu bạn nào không có thời gian thì mình mua thịt cua đã được tách sẵn cho lẹ ha. Mình nhớ chừa lại phần mai cua để một hồi mình trang trí cho đẹp mắt nha. Phần xương cua mình sẽ đem đi nướng cùng với cà rốt, cần tây, hành tây. Rắc thêm một chút muối tiêu, dầu ô liu rồi đem nướng. Lưu ý là nướng cho hơi xém một chút nha. Như vậy nước sốt sẽ thơm hơn và không bị tanh. Đây cũng là bí quyết mà mình học được. Sau khi nướng xong, mình bật bếp với lửa lớn cho tất cả nguyên liệu vào chảo xào. Thêm tương cà, một chút rượu. Rượu thì là option thôi nha. Chờ cho rượu bay hết mùi cồn thì mình mới đổ nước vô hầm. Mình có thêm là lá quế, thyme và một chút tiêu để tạo hương thơm hơn. Mình sẽ hầm với lửa nhỏ trong khoảng 2 tiếng. Sau 2 tiếng hầm với lửa nhỏ thì mình sẽ bỏ phần xương cua cứng ra cùng với lá quế, thyme. Tiếp theo mình sẽ xay thật mịn hỗn hợp rồi lọc lại. Đây là bước giúp cho sốt của mình thơm hơn và sánh mượt hơn. Và để cho sốt đặc hơn thì mình có nấu thêm một chút ru. Mình sẽ bỏ ru từ từ vô sốt cho đến khi đạt được độ sánh như mong muốn. Khi ăn mình sẽ xào cua với một chút hành tỏi lên cho thật là thơm, rồi nêm nếm gia vị cho vừa ăn. Và đến đây thì món mì ý sốt cua của mình cũng đã hoàn thành. Chúc mọi người thành công với công thức này nha. Ngon không? Ngon hơn mắt cô. Chăm bắp cho mẹ không? Tắt thì không mất.